Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Nếu các bạn đang tìm một món chay vừa ngon mắt, vừa ngon miệng, lại thanh mát, bổ dưỡng và ít dầu mỡ, thì hôm nay mình vào bếp làm ngay món bí ngòi cuộn chay này nha. Món chay này thanh mát, nhẹ nhàng, nhưng hương vị lại đậm đà hấp dẫn, béo bùi và ngon miệng không kém gì những món mặn đâu nha các bạn. Nào mời các bạn cùng vào bếp với mình nha. Nguyên liệu gồm có 400g đậu hũ trắng, 50g cà rốt, 50g nấm hương, 2 quả bí ngòi xay vừa, 2 cái trứng gà và một ít hành bơ rô. Bây giờ mình sơ chế nguyên liệu trước nha các bạn. Cà rốt thì mình bào sợi, sau đó cắt nhuyễn ra. Nấm hương thì mình bỏ cuống, cắt sợi dài rồi băm nhỏ. Hành bơ rô, mình lấy phần đầu, đập dập rồi băm nhuyễn. Phần lá hành thì cắt nhỏ, tất cả cho vào tô chung với cà rốt, nấm hương để lấy độ thơm cho phần nhân ha. Tiếp theo là đậu hũ trắng. Món này mình dùng đậu hũ phơm để phần nhân được khô ráo hơn, không bị ra nước mà vẫn giữ được độ béo, mềm. Các bạn không nên dùng đậu hũ quá mềm ha. Đậu hũ lấy ra mình bỏ hết phần nước, rửa sơ lại với nước và mình thấm cho thật ráo rồi bóp nhuyễn vào chung với phần nhân luôn. Bây giờ mình nêm vào phần nhân gồm có nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng cà phê hạt nêm. Sau đó đập vào thêm 2 quả trứng gà và 3 muỗng canh bột chiên giòn, rồi trộn đều tất cả cho hòa quyện lại với nhau. Như vậy là phần nhân đã chuẩn bị xong rồi đó các bạn. Bây giờ đến phần vỏ. Hôm nay mình sử dụng bí ngòi để cuộn. Bí ngòi thì mình cắt bỏ đầu với đuôi ha, rồi dùng dao bào lạng dọc thành những lát mỏng dài. Các bạn nên chọn bí có trái dài thẳng để bào được những lát bí được đẹp ha. Bây giờ mình trải các lát bí ngòi ra mặt phẳng. Sau đó rắc một chút muối rồi xoa đều khắp bề mặt. Cách này giúp bí ngòi ra bớt nước và mềm hơn. Lát nữa sẽ dễ cuộn hơn rất nhiều đó các bạn. Để yên một chút rồi mình dùng giấy bếp thấm khô phần nước còn dư trên mặt bí ngòi. Tiếp theo thì mình rắc một lớp bột chiên giòn mỏng lên bề mặt của bí ngòi. Các bạn dùng bột mì hay là bột chiên giòn đều được ha. Vậy là phần bí ngòi mình đã chuẩn bị xong. Bây giờ mình bắt đầu cuộn nha các bạn. Mình đặt một phần nhân vừa phải vào một đầu của lát bí ngòi, rồi xếp chéo thành hình tam giác. Cứ xếp chéo qua chéo lại cho đến hết luôn. Phần dư thì mình cắt bớt và gài lại cho gọn để tạo thành miếng cuộn hình tam giác nhìn cho đẹp mắt ha. Mình làm tương tự như vậy cho đến hết phần nguyên liệu luôn ha. Sau khi cuộn xong thì mình đem đi chiên, cho vào chảo một lượng dầu vừa phải thôi, bật lửa ở mức vừa. Khi dầu nóng thì mình cho bí ngòi cuộn vào để chiên nè. Nhẹ nhàng trở đều hai mặt, chiên cho đến khi bí ngòi vàng đều hai mặt là được nha các bạn. Sau đó vớt ra để lên khay cho ráo dầu. Bây giờ mình trình bày ra và cùng thưởng thức thôi. Khi ăn thì các bạn sẽ cảm nhận được lớp vỏ bí ngòi mềm, thanh mát, bao quanh lấy phần nhân đậu hũ mềm mịn, béo bùi. Vị ngọt tự nhiên của nấm hương và cà rốt hòa quyện với nhau rất là hài hòa, tạo nên một món ăn nhẹ nhàng nhưng cực kỳ hấp dẫn. Món này rất dễ ăn, các bạn có thể chấm với tương ớt hoặc là nước tương, ăn với cơm hay ăn chơi đều ngon. Không chỉ ngon miệng mà món ăn còn thanh mát và tốt cho sức khỏe nữa. Hy vọng với công thức này, các bạn sẽ có thêm một món chay để làm cho bữa cơm gia đình thêm phong phú. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết.
Chỉ cần cuộn cà tím lại và làm theo cách này. Rất đơn giản nhưng hiệu quả mà lại còn rất đẹp. Bạn và gia đình sẽ có ngay món ăn thơm ngon cho gia đình đổi vị, hấp dẫn hơn cả cà tím nướng đã quá quen thuộc. Nào chúng ta cùng nhau thực hiện ngay nhé. Các bạn có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu để thực hiện món này ở cuối video hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình cắt nhỏ hành và tỏi, băm hoặc là xay nhuyễn ra ha. Mình cho vào máy xay cho nhanh. Cắt khoanh vài trái ớt để trang trí cho đẹp. Kế tiếp mình cho vào tô 350g thịt xay và 150g tôm. Thịt và tôm các bạn dùng tùy theo sở thích nha. Có thể dùng toàn bộ bằng thịt xay cũng được. Mình cho gia vị vào đây gồm có 1 muỗng canh hành tỏi băm, 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng cà phê nước mắm, 1 muỗng cà phê dầu mè, 1 cái trứng gà và nửa muỗng canh bột bắp để tạo độ kết dính. Trộn đều tất cả lên. Các bạn có thể dùng tay trộn cho hỗn hợp thật là dẻo, mình sẽ dễ làm hơn ha. Sau đó thì mình tạm cho vào ngăn mát tủ lạnh để cái phần nhân này được dẻo hơn đó các bạn. Tiếp theo mình sơ chế phần cà tím. Chuẩn bị một thau nước, cho vào 1 muỗng cà phê muối hòa tan. Các bạn nên mua loại cà tím trái dài sẽ dễ cuộn hơn ha. Mình cắt bỏ cuống rồi dùng dao bào mỏng từ đầu đến đuôi trái cà nha. Các bạn cố gắng đừng để cho nó rách nha. Rất là dễ bào, nhanh lắm các bạn. Sau đó mình cho qua thau nước ngâm để cà không bị đen. Nếu thấy thích cách mình làm, nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem nha. Nhớ bấm like và đăng ký kênh. Ngoài ra nếu thấy video này thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện 1 ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới. Ngâm từ 1 đến 2 phút là được rồi. Mình vớt ra rổ cho ráo nước. Phần cuộn cà cũng rất là dễ. Các bạn trải những lát cà tím lên thớt, dùng khăn giấy thấm khô nước, rồi mình cho thịt vào dàn ra đều trên miếng cà. Dàn ở khoảng giữa thôi, đừng có dàn sát mí ngoài quá ha các bạn. Khi mình cuộn lại thì nhân nó sẽ nằm gọn bên trong luôn ha. Mình bắt đầu cuộn từ đầu đến đuôi như vậy, rất dễ và nhanh. Mình đã làm xong rồi đây. Kế tiếp thì mình dùng 4 muỗng canh bột chiên giòn, cho ra đĩa và mình lăn để áo đều từng cuộn cà để tạo độ giòn cho cuộn cà tím nha. Còn bước chiên nữa là xong nè. Cho dầu vào chảo. Thử đũa thấy dầu sôi như vậy là được. Mình cho cà vào chiên ở mức lửa vừa. Khi săn mặt dưới thì các bạn trở mặt bên kia và trở đều cho nó vàng là được ha. Như vậy là được rồi nè. Mình vớt ra cho lên giấy thấm dầu. Sau đó xếp ra đĩa ha. Như vậy là dùng được rồi đó các bạn. Nhưng muốn cho vị đậm đà hơn, có thể ăn với cơm thì mình làm sốt nữa nha các bạn.
Cho vào chảo 1 muỗng canh dầu. Cho hành tỏi còn lại vào phi lên cho thơm. Kế đến thì cho vào nửa muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh tương cà, 1 muỗng canh tương ớt, 1 muỗng cà phê bột niêm gà, 1 muỗng canh đường, 5 muỗng canh nước. Khuấy đều cho tan gia vị. Sốt nó sôi đều thì mình tắt bếp luôn ha. Rưới sốt nóng lên đĩa cà. Rồi trang trí thêm vài khoanh ớt và hành lá nữa. Rắc thêm ít tiêu nữa cho thơm nè. Hấp dẫn quá các bạn ơi. Các bạn có thể để sốt riêng rồi mình chấm, tùy thích nha các bạn. Vị ngọt từ tôm, thịt hòa cùng vị béo thơm tự nhiên của cà tím giúp cho món chiên không hề bị khô. Cà tím béo nhưng lại không ngấy, rất là dễ ăn. Gia vị vừa vặn, rất ngon luôn các bạn. Ăn với cơm hay làm món nhắm đều tuyệt. Hình thức lại dễ nhìn nữa nên các bạn có thể làm món khai vị cho bữa tiệc cũng được. Chúc các bạn làm và thưởng thức thật ngon miệng nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện 1 ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.